Chuyện gì đang xảy ra ở tỉnh Kursk? Cả phía Nga và Ukraine đều xác nhận rằng lực lượng Ukraine đã mở các cuộc tấn công mới với quy mô lớn vào tỉnh Kursk của Nga vào ngày 5 tháng 1. Ukraine tấn công quy mô lớn ở tỉnh Kursk của Nga. Bộ Quốc phòng Nga cho biết ngày 5 tháng 1 lực lượng Ukraine tấn công tỉnh Kursk với xe tăng, thiết bị nhanh chóng phá bom và ít nhất một chiếc xe bọc thép. Bộ này khẳng định sức mạnh Nga đã ngăn chặn cuộc tấn công của hãng thông tấn TASS. Về phần mình, ông Andriy Kovalenko, lãnh đạo Trung tâm chống thông tin sai lệch của Ukraine và cũng là quan chức cấp cao của Hội đồng An ninh và Quốc phòng Ukraine, cũng xác nhận Ukraine mở cuộc tấn công này. Ở tỉnh Kursk, quân Nga vô cùng lo, họ đã tấn công trên nhiều mặt trận, điều này khiến họ bất ngờ, ông Kovalenko viết trên Telegram. Ông Andriy Yermak, chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cũng viết trên mạng xã hội, có tin tốt ở tỉnh Kursk, Nga đang nhận được những gì họ đáng phải nhận. Blog quân sự không chính thức của Nga thường đưa ra những thông tin đáng tin cậy về cuộc chiến ở Ukraine, đã xác nhận có giao tranh giữa Nga và Ukraine ở Kursk. Trong đó, một trang blog cho rằng quân đội Ukraine đang tiến về phía bắc hướng tới làng Berdin và đã cung cấp năng lượng dự phòng cho cuộc tấn công mới này ở Kursk. Tờ The Guardian đưa tin, để tạo ra đột phá, lực lượng Ukraine đã bao phủ khu vực này bằng hệ thống chiến điện tử mạnh mẽ, ngăn cản chúng tôi trở lại hoạt động của máy bay không người lái, UAV, của tôi. Có những trận chiến bằng vũ khí hạng nhẹ, pháo binh và xe tăng Nga tích cực chống trả, blog quân sự của Nga viết. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga khẳng định sức mạnh Nga đã chặn được một cuộc tấn công của Ukraine gần làng Berdin, trong đó có 2 xe tăng và 12 xe bọc thép bị phá hủy. Theo blog quân sự nói trên, Ukraine vẫn mở cuộc tấn công khác bắt đầu từ thị trấn Sura, trong đó lực lượng quân dù Ukraine đã bộ tập ở một số khu vực và tăng cường giao tranh ở nhiều hướng. Trong cuộc tấn công đó, Ukraine đã sử dụng thiết bị nhanh chóng phá bom, xe tăng và các loại xe bọc thép để tấn công. Mặt đất tuyết đã tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc tấn công này. Sau đó, máy ném bom sức mạnh Nga đã vào cuộc. Một số video được lan truyền trên mạng xã hội cũng cho thấy tập xe bọc thép của Ukraine tiến qua những cánh đồng phủ tuyết hướng về làng Bolshosodasto, phía đông bắc thị trấn Suya, Nga, hiện do Ukraine kiểm soát. Theo báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh, Mỹ, đăng sáng ngày 6 tháng 1, lực lượng Ukraine đã tiếp tục các cuộc tấn công ở ít nhất 3 khu vực tại tỉnh Kursk của Nga và đã có những bước tiến mang tính chiến thuật ngày 5 tháng 1. Ý đồ của Ukraine. Trong bối cảnh này, ông Donald Trump duyệt chức Tổng thống Mỹ đang tiến tới các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine gần và khả năng, dưới sự xúc động tiến trình của ông Trump, có thể diễn ra sớm. Kiev muốn càng nhiều đất ở Kursk càng tốt như một con bài mặt cả trong các cuộc nói chuyện. Các nhà phân tích quân sự Ukraine và phương Tây cho rằng cuộc tấn công này có thể nhắm mục tiêu thu hút sự chú ý và quân Nga phải củng cố phòng thủ tại Kursk với hy vọng suy giảm cường độ tấn công của Nga ở tiền tuyến tại Ukraine, đặc biệt là ở miền đông. Tuần trước, Tổng tư lệnh quân đội Ukraine, ông Oleksandr Syrskyi đã khẳng định công việc tấn công tỉnh Kursk đã buộc Nga phải duy trì một nhóm lớn năng lượng trên lãnh thổ của mình và chuyển quân dự bị từ các hướng khác về cố thủ. Theo ông Syrskyi, trong cuộc chiến tại tỉnh này kể từ tháng 8, Nga đã chịu tới 38.000 thương vong và hơn 1.000 trang thiết bị phá hủy. Kể từ đó, 700 binh lính Nga và một số ít sĩ quan từ Cục Tình báo Nga, FSB, đã bị bắt giữ tại và xung quanh Kursk. Điều này đã cho phép Ukraine lấy lại các nhân chiến tranh, bao gồm 189 người được trả lại ngay trước năm mới. Tháng 8 năm sau, Ukraine đã phát động chiến dịch tấn công tỉnh Kursk của Nga, được sử dụng gần 1.300 km² tại tỉnh này, nhưng trong những tháng sau đó, Nga đã thu lại được gần một nửa diện tích đó. Trong cuộc báo cáo cuối năm vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin từ chối cho biết thời điểm chính xác Nga sẽ lấy lại Kursk nhưng khẳng định Ukraine sớm sau sẽ bị đánh đuổi khỏi khu vực này.